À. Ok. Nếu ta yêu nhau cũng chỉ là giấc mơ, một chút hạnh phúc trước khi ta say ngủ. Nếu dùng đồng tiền để mua được một giờ, núi vàng núi bạc cũng không thể xây đủ. Ai cho quyền nhớ, ai cho phép chờ, ai cho lắng động lại vài thứ rồi làm thơ. Ai cố gắng quên nhưng lại ghi vào trang vở, để rồi nếu ta yêu nhau lại cũng chỉ là giấc mơ. Nơi con tim ta tình cờ lên tiếng, ngoài kia là biển còn sống phủ bình yên. Bỏ ngôi nhà nhỏ bao lần ta quên viếng, tự thân ta phải hiểu không được chạy theo tình điên. Không được chứa thêm một ai khác dù ta biết, yêu là cảm xúc đã trong cờ bị quyền riêng. Phần ta là mây gió cứ thổi đi xa tiếp, chính ta đưa cánh chim trời đã bỏ tổ theo tự nhiên. Tự biến mình thành con người tham lam, anh không biết mình là ai trong từng phút. Kéo em lại gần anh biết sai nhưng vẫn làm chạm vào nhau, anh đánh mất mình và đau thêm một chút. Lúc yêu thương dường như là đông đầy, người anh cần là em nhưng sao lại không thấy ai. Ngờ trong đấy là người ở bên anh, là người anh quên nhanh khi em trong vòng tay. À, cho anh thêm một lần được nói, cho anh đếm dòng thời gian trôi, cho anh nếm vị sâu như ngày ấy sóng biển lặng nghe gió thổi nụ cười trên môi. Cho anh đắng cay, cho anh đền tội, cho anh trắng tay, cho anh quên lối, cho anh được phép chọn cả hai để rồi nước mắt lăn dài từ mình khiến mình buồn thêm thôi. Yeah. Ok. Vậy thôi. Mình làm một bài chơi vui vui thôi, một vơ thôi. Còn vơ 2 giữ bí mật. Tôi nghĩ là tầm tháng 6 thì sẽ có cái tháng 6 thì sẽ có bản MP3 của bài này. Bài này chắc tên là Tâm Ma. Có thể tên